second này, khách hàng mua cho mình hơn 5 trời vẫn đang sử dụng tốt. Đây, và đang bàn giao thêm một con nữa. Tay này có 300A thôi. Tay 350 nặng. Tay của Nhật 350. Có cần để tăng giảm nhiều. Chẳng. Không, hai bên này. Đây mới khỏi hôm qua. Ngày hôm trước cũng đi test máy hàn nhôm. Không ngờ được